Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay lại với cái kênh channel của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn bộ sưu tập slime và các động lực của mình, với lại một số phụ kiện đi kèm nha. Đầu tiên là một phun lá. Cái này mình mua ở trường. Thứ hai là Slamber. Nó cực kỳ dẻo luôn các bạn. Thứ ba là slime được làm bằng màu nước. Không hề dính tay nha các bạn. Thứ tư là slime shop. Cái này nó hút màu của mấy cục xốp nên màu nó hơi kỳ kỳ nhé các bạn. Và thứ năm là slime trà xanh. Nó có hơi dính nên mình không có để ra để chơi. Nó có rất nhiều bọt luôn.